Mấy hôm trước đi dạo phố, Kinh Kinh đòi mua con mèo nhỏ này, nói là nó dễ thương lắm luôn. Ban đầu tụi tôi đâu định nuôi mèo đâu, nhưng bị nó năn nỉ quá chịu không nổi. Ai ngờ mèo vừa về đến nhà, hai con chó trong nhà liền nổi giận liền ha ha. Một ngày sống chung, hai đứa nó bắt đầu chấp nhận mèo nhỏ rồi, không còn ghét dữ như lúc đầu nữa. Phải nói là cái ô này gây nghiện ghê á. Thật hả? Để tao thử nắm xem sao. Ải ra trời ơi, buồn cười chết mất thôi. Mèo con giơ móng lên kiểu, không, tao chê chủ lăng nhăng. À đúng rồi, hôm trước thấy có fan nói, không hiểu hộp xoài là gì. Giờ thì tôi hiểu rồi nha. Hiểu rõ luôn rồi đó.